Tiếng chuông báo thức. Sáng hả? Ừ. Mày đi có thức quậy là ngon lắm. Sáng nay má vào phòng tôi. Bữa trước còn rất có đợt mà tao được tặng cái giá lên thị trường là có 2 triệu mấy 3 triệu. Đi xuống rồi. Sáng nay má vào phòng tôi dâm phải cái bút chì trên sàn khiến nó gãy đôi. Má sút ngã. Từ lúc đó má cứ cảm nhận được tôi chưa dọn phòng. Cụ thì là đống manga rải rác từ sàn đến giường, bút giấy cùng những thứ linh tinh khác vương vãi khắp nơi. Hay bị đơ ngùng lắm. Cái này các bạn phải ghi sao bỏ thì nhớ 32 đi chứ. 2 bữa trước mua trăm mấy. Này là 32 rồi đấy, 30 năm. Bỏ 20 năm. Khi mà anh về con thì dạy đi bỏ anh không? Cái tí về gọi về cái gì mới lại thôi. Nhưng bây giờ tôi lại phải bắt tay vào dọn dẹp một cách nghiêm túc. Thật sự nghiêm túc vì má nói nếu tôi bận má sẽ dọn giùm, thật là đại họa. Má sẽ không biết cái gì là báu vật đối với tôi và sẽ vứt bén chúng vào thùng rác không tinh khiết. Như lần dọn phòng dùm gần đây nhất, má đã vứt bộ truyện tranh Kirby, Silbo và Fantasito vào in màu toàn bộ, xuất bản cách đây rất nhiều năm vì nó quá cũ. Tôi khóc lóc và tiếc vì tuần nào tôi cũng kiếm trả xem nó có bị mối một gặm nhấm thế nào không, vì tôi đã yêu quý nó và có đi lùng bua lại đâu cũng không thấy nữa. Má cũng khóc thúc thiết vì tôi giận má. Nhẫn được là nhẫn được. Rau ăn đi. Một đạm vào. Giá này thì tôi in bằng 7 ngày này. Im ăn đi. Giá có. Im ăn đi. Làm cái mình ngoài như nhà thế. Mình ngồi coi phim nhé. Ngồi yên đó. Ngồi lại đi. Có thể mạnh nghe tôi chịu nổi không? Độ. Tôi sụt sịt thêm lần nữa vì tôi làm má khóc và bố đi làm về lại phải thiên thần dỗ dành cho hai má con. Tóm lại là cả là má đang dọn phòng thì chẳng có gì tốt đẹp cả. Thế là tôi bật nhạc quanh đi, vừa ngửa cổ hát theo thật to, vừa trả vật nào về chỗ nấy. Và giữa đống bộn bề thân quen, tôi bắt gặp một vật lạ chưa từng thấy bao giờ. Đó là một chiếc đồng hồ báo thức kiểu cụ di xét dáng tròn với 2 miếng kim loại ở hai bên, 2 cái tay và 2 thành những dù trống nho nhỏ ở bên trên. Nhìn vào vết tích khang gỉ của nó, tôi đoán nó siêu cũ rồi. Vậy nên thật ngạc nhiên khi kim phút, kim dây vẫn đều đặn di chuyển để chứng tỏ tôi còn ngon lành lắm. Đó là bạn đi nào đi. Đây lại. Rồi lạnh rồi. Xoay chiếc đồng hồ trong tay ngắm nghía thì một lúc tôi nhận thấy ở dưới đáy của nó dòng chữ khắc tay mạ vàng lấp lánh mức gần như tỏ ra ánh sáng. Hãy đặt giờ phép màu sẽ đến. Tôi bật cười, hiểu rồi, đặt giờ chắc hẳn là đặt báo thức và phép màu hẳn là không về muộn, có thế mà cũng màu mè ghê gớm. Tôi đặt nó lên bàn học, đoán là một vật dụng cũ của ba vì ông có một rương những đồ dùng cũ ở gác xếp. Có thể tôi đã lục lọi ở đó và mang nó lên đây vào một hôm nào đó rồi quên bẵng đi. Còn đây mà chưa tô đấy, mai tô đấy, mai lên tiệm đặt này. Hai bạn chơi con ăn cái má. Rồi, một tơi nữa nè. Đó, ngồi vậy nói chuyện như thế đó. Nhà cô kia hắn. Một tờ đấy à, mình còn tờ đấy à? Còn một tờ, một tờ thôi lên tờ.
Qua ngồi mắng từ từ thôi, đi đi con mắng từ từ thôi. Mắng lại hai ba chút. Im lặng. Đó. Mắng cái chuyện đó là tốt. Đem ra đi. Tôi chạy đâu ngủ. Hả? Chạy đâu thôi. Mãi cho tôi lại. Chị lấy luôn mà tôi này. Đặt nó lên bàn học. Đó là một vật dụng. Tối đó trước khi ngủ tôi nảy ra ý định dùng thử chiếc đồng hồ đó thay cho chuông điện thoại di động như bộ hôm. Tôi bật kim báo thức đến 6 giờ và gạt cái nút ánh sang ô vận hành. Sáng mai tôi cần phép màu để đến trường đúng giờ, phải dậy sớm vào thứ hai cho kịp giờ chào cờ sau một ngày chủ nhật được ngủ nước thiệt đúng là ác mộng. Reng, âm thanh của chiếc đồng hồ báo thức đủ to để đánh thức cả một tòa nhà. Và không mất bao nhiêu thời gian để tôi nhận ra rằng mình đang ở một nơi không phải phòng mình. Căn phòng này không có những ngôi sao dạ quang dán trên tường và cạnh mấy poster Jojun, tủ manga biến mất, và nằm bên cạnh tôi là một đứa con gái khác đang câu có việc phải thức dậy. Lạ là có vẻ như đối với cô bạn thì tiếng chuông báo thức cũng không to lắm. Sao hôm nay mày đặt chuông sớm thế, chiều nay mới có Triết cơ mà. Tôi trợn mắt. Triết? Cái môn cô Khang chết tiệt đó, trời ạ. Bây giờ thì tao chẳng ngủ nổi rồi, dậy luôn vậy. Cô bạn thích đọc sách em. Tại nha, nghỉ ở đây nha. Nha. Đọc sách đây nha. Tấn gì thôi đúng. Tấn này là đọc sách lắm. Mất một lúc sau khi hỏi han của bạn kia và nhận được những câu hỏi như mày mơ thấy gì đêm qua mà tự nhiên sáng nay như người mất trí vậy. Tôi mới lờ mờ biết rằng ở thời điểm này tôi đang là sinh viên năm thứ nhất đại học, đang thuê một căn phòng diện tích 8 mét vuông với một cô bạn cùng lớp. Bằng cách nào đó, một bí ẩn nào đó đã đưa tôi đến tương lai, mà tôi chắc chắn rằng vật bí ẩn đó chính là chiếc đồng hồ. Chà, thật là nhẹ nhõm khi biết tôi sẽ đậu đại học. Không rõ mình sẽ ở trong tình huống này bao lâu, nhưng tôi rất yên tâm tận hưởng những tháng ngày này. Tôi đã mơ về nó khá nhiều, thậm chí đã viết trong nhật ký là những tháng ngày tự do và lên danh sách những điều sẽ làm khi ngày đó đến. Chẳng hiểu sao tôi tin chắc rằng mình sẽ được trở về một thời gian cũ, dù sớm hay muộn nên chẳng lo lắng gì. Nhưng để cẩn thận, lúc nào tôi cũng cất cái đồng hồ vào ba lô mang đi khắp nơi.